Xin chào mọi người, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Trọng Sinh Review. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi một công trình sinh tồn đầy ấn tượng. Một người đàn ông quyết định tự tay xây cả một căn nhà giữa núi rừng, không máy móc hiện đại, không đội thi công, chỉ có sức người và sự kiên trì. Liệu anh ấy sẽ hoàn thành công trình này như thế nào? Hãy xem thật kỹ từng công đoạn, bởi càng về sau sẽ càng khiến bạn bất ngờ, đừng bỏ lỡ bất kỳ chi tiết nào. Và bây giờ, chúng ta cùng bắt đầu. Nhân vật chính của chúng ta là Lý Kiện Cương, một chàng trai yêu cuộc sống giữa thiên nhiên. Anh không lựa chọn cuộc sống văn phòng như nhiều người, thay vào đó, anh trở thành một kiểm lâm, mỗi ngày rong ruổi khắp những cánh rừng rộng lớn, tận hưởng cuộc sống tự do giữa thiên nhiên hoang dã. Trong một lần tuần tra, anh phát hiện một khu đất rất đặc biệt, nơi đây chưa từng có dấu hiệu con người sinh sống, nhưng lại có sẵn một hố đất tự nhiên khá hoàn hảo. Chỉ nhìn qua, anh đã quyết định biến nơi này thành căn nhà mới. Anh lập tức đặt hành lý xuống, lấy toàn bộ dụng cụ đã chuẩn bị sẵn và bắt đầu dọn sạch khu vực để thi công. Nếu yêu thích những video sinh tồn và xây dựng như thế này, đừng quên nhấn like để ủng hộ kênh và đăng ký Trọng Sinh Review để không bỏ lỡ những hành trình hấp dẫn tiếp theo. Còn bây giờ, hãy cùng mình theo dõi tiếp nào các bạn. Việc đầu tiên là chuẩn bị 2 khúc gỗ thật chắc chắn. Chúng được dùng làm cán cho chiếc cuốc và xẻng đào đất. Mọi thứ đã sẵn sàng để bắt đầu đào phần móng. Chỉ cần nghe tiếng cuốc chạm xuống nền đất cũng đủ biết lớp đất ở đây cứng đến mức nào. May mắn là đã có sẵn một hố tự nhiên, giúp anh tiết kiệm đáng kể công sức đào móng. Chỉ cần mở rộng theo hình dáng có sẵn, một nền móng rộng rãi dần dần hiện ra trước mắt. Điều thú vị là đây mới chỉ là bước khởi đầu, công trình phía sau còn phức tạp hơn rất nhiều. Đừng rời mắt, bởi chỉ một sai sót nhỏ cũng có thể khiến toàn bộ căn nhà sụp đổ. Tiếp theo, anh xác định vị trí đặt lò sưởi ngay bên phải khu vực nghỉ ngơi. Nhờ vậy, những đêm lạnh giữa núi rừng vẫn luôn có nguồn nhiệt sưởi ấm. Thiết kế này không hề được chọn ngẫu nhiên, nó giúp tận dụng tối đa diện tích của căn nhà vốn khá nhỏ. Mỗi mét vuông đều được tính toán rất kỹ. Tiếp đó, anh đánh dấu chính xác vị trí của ống khói, để khi nhóm lửa, khói sẽ thoát ra ngoài thay vì tràn vào bên trong. Sau khi hoàn thiện bản bố trí, anh bắt đầu dựng hệ cột chịu lực. Toàn bộ đều được làm từ những thân gỗ nguyên khối. Từng cột được chôn xuống phần móng đã đào sẵn, rồi lắp đất và nén thật chặt. Kế tiếp là gia công các khung tường. Mỗi thanh gỗ đều được đục lỗ rất chính xác. Sau đó dùng chốt gỗ để liên kết cố định. Một bức tường gỗ chắc chắn dần hình thành ngay giữa núi rừng. Hoàn thành một mặt tường vẫn chưa phải kết thúc. Anh tiếp tục lắp đất để gia cố toàn bộ phần chân tường. Đây là bước giúp công trình ổn định hơn. Và bây giờ, anh bắt đầu thi công phần cổng chính của căn nhà. Các cột đều được tạo mộng gỗ trước khi lắp ráp, sau đó chôn cố định xuống nền và đầm thật chắc. Tà ngang cũng được ghép bằng hệ mộng truyền thống, không cần một chiếc đinh sắt nào. Những vị trí không có cột chống cũng được xử lý rất khéo léo. Anh dùng chốt gỗ để liên kết các thanh lại với nhau, tạo thành một kết cấu vô cùng vững chắc. Nhờ vậy toàn bộ bức tường được liên kết chặt chẽ, đồng thời hạn chế tối đa nguy cơ bị xô lệch sau này. Đến đây nhiều người nghĩ công trình đã hoàn thành một nửa, nhưng thực tế, phần khó nhất mới chỉ bắt đầu. Dựng mái chính là công đoạn quyết định độ bền của cả căn nhà. Đến công đoạn quan trọng nhất, anh bắt đầu dựng phần khung mái. Anh cẩn thận đục mộng ngay chính giữa thanh xà ngang, sau đó dựng cột đỡ cho phần đỉnh mái. Tiếp tục lắp các thanh trống ở hai bên. Khung mái dần hiện lên một cách rõ ràng. Anh tiếp tục gia công các thanh xà gồ. Từng chi tiết đều được đo đạc và lắp ghép rất chính xác. Các mối nối được cố định bằng chốt gỗ. Nhờ vậy, toàn bộ khung mái trở nên cực kỳ chắc chắn. Theo bạn, căn nhà này sẽ hoàn thành đẹp đến mức nào? Hãy để lại dự đoán của mình ở phần bình luận. Và đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Trọng Sinh Review để ủng hộ mình nhé. Nhưng Lý Kiện Cương vẫn chưa dừng lại ở đó. Anh quyết định làm thêm một mái phụ phía trước. Thiết kế này giúp không gian rộng rãi hơn, đồng thời tăng khả năng lấy sáng và thông gió. Đây là kiểu thiết kế thường thấy trong những ngôi nhà gỗ truyền thống, vừa đẹp mắt, vừa rất thực dụng. Khi phần khung đã hoàn thiện, anh tiếp tục chuẩn bị những thân gỗ mới, rồi tự làm một chiếc bàn gia công đơn giản để bắt đầu chế tạo từng tấm ván lợp mái. Mỗi khúc gỗ đều được cắt theo kích thước, sau đó đo đạc lại thật cẩn thận, rồi mới tiến hành cưa và hoàn thiện từng tấm gỗ. Nhìn đến đây mới thấy tay nghề của anh đáng nể. Làm ván gỗ thủ công vốn là công việc không hề đơn giản, thế nhưng từng tấm đều gần như giống hệt nhau. Độ chính xác khiến nhiều người phải bất ngờ. Đúng là tay nghề của một người đầy kinh nghiệm. Nếu bạn nghĩ phần khó nhất đã kết thúc thì có lẽ bạn đã nhầm. Ngay sau đây mới là công đoạn quyết định căn nhà có thể chống chọi với mưa gió hay không. Cùng xem anh ấy sẽ hoàn thiện phần mái như thế nào nhé. Khi đã chuẩn bị đủ số lượng tấm gỗ cần thiết, Lý Kiện Cương bắt đầu bước vào công đoạn lợp mái. Từng tấm gỗ được đặt đúng vị trí, rồi cố định bằng những chiếc chốt gỗ chắc chắn. Mọi thao tác diễn ra vô cùng thuần thục và chính xác. Ngay cả các góc mái cũng được xử lý rất tỉ mỉ, để nước mưa không thể thấm vào bên trong, đồng thời hoàn thiện luôn phần tường hồi của căn nhà. Đến đây, phần mái chính gần như đã hoàn thành, nhưng anh vẫn chưa hài lòng. Anh tiếp tục làm thêm một ô cửa sổ thông gió bằng gỗ, giúp ánh sáng và không khí lưu thông tốt hơn. Sau đó tiếp tục lắp những tấm gỗ cuối cùng, đánh dấu thời điểm toàn bộ phần mái chính thức hoàn thiện. Nếu là bạn có dám sống trong căn nhà giữa rừng sâu như thế này không? Hãy để lại câu trả lời ở phần bình luận.
Và đừng quên nhấn đăng ký kênh Trọng Sinh Review để đồng hành cùng mình trong những công trình ấn tượng tiếp theo. Sau khi hoàn thành phần mái, tiếp theo, Kiện Cương ra ngoài lấy một ít đất sét, thêm nước sạch vào, rồi nhào đều thành một lớp vữa tự nhiên, dùng để trát nhẵn toàn bộ mặt trong của lò sưởi. Sau đó anh tiếp tục tìm vật liệu ngoài rừng, một thân cây rỗng nhanh chóng lọt vào tầm mắt. Anh chỉnh sửa phần lõi bên trong, rồi lắp lên vị trí thoát khói làm ống khói. Các khe hở cũng được trám kín bằng đất sét, nhờ vậy khói sẽ thoát ra ngoài dễ dàng hơn. Tiếp theo là hoàn thiện không gian bên trong căn nhà. Mọi khe hở giữa các thân gỗ đều được trét kín bằng đất sét, giúp ngăn gió lạnh và hạn chế côn trùng. Những mảng tường đất cũng được trát lại cẩn thận. Sau đó dùng tay miết thật phẳng để toàn bộ không gian trông gọn gàng hơn. Chỉ với đất sét, căn nhà đã trở nên đẹp mắt hơn rất nhiều. Theo bạn, nếu được lựa chọn giữa căn nhà hiện đại và nơi trú ẩn giữa rừng như thế này, bạn sẽ chọn sống ở đâu? Hãy chia sẻ ý kiến dưới phần bình luận và đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Trọng Sinh Review để ủng hộ mình nhé. Chúng ta vẫn còn rất nhiều điều thú vị phía trước. Dù sống giữa thiên nhiên còn nhiều thiếu thốn, nhưng một chiếc giường êm ái vẫn là điều không thể thiếu. Anh bắt đầu dựng khung giường bằng các thanh gỗ chắc chắn, bề mặt được san phẳng bằng một lớp đất sét, rồi nén chặt để tăng độ cứng. Sau đó lát thêm những tấm gỗ chống ẩm. Một chiếc giường rộng rãi cuối cùng cũng hoàn thành. Anh nằm thử để kiểm tra độ chắc chắn. Có lẽ tối nay sẽ là một giấc ngủ thật ngon. Sau cả ngày lao động không ngừng nghỉ, cái bụng của Kiện Cương đã bắt đầu réo vang. Đã đến lúc tìm nguyên liệu cho bữa tối. Anh nhanh chóng đi về phía con suối, đặt một thân tre nhỏ làm cần câu, đắp sẵn dây câu đã chuẩn bị từ trước, rồi làm thêm một chiếc phao gỗ. Con ốc dưới suối trở thành mồi câu hoàn hảo, và hành trình săn bữa tối chính thức bắt đầu. Khoan nước nhé. Theo bạn, lần thả câu này anh ấy sẽ trắng tay hay có một bữa tối thịnh soạn? Hãy bình luận dự đoán của bạn ngay bây giờ. Và nhớ nhấn like, đăng ký kênh Trọng Sinh Review để không bỏ lỡ những hành trình sinh tồn hấp dẫn. Cùng xem đáp án ngay sau đây. Chỉ vài phút sau, chiếc phao đã bắt đầu rung lên, cá đã cắn câu. Điều bất ngờ là chiếc cần thứ hai còn kéo lên liền 2 con cá. Đúng là một buổi câu cá mà ai nhìn cũng phải ghen tị. Chỉ trong chốc lát đã có đủ nguyên liệu cho bữa tối, một thành quả xứng đáng sau cả ngày lao động. Mang chiến lợi phẩm trở về căn nhà, anh nhanh chóng nhóm bếp, chuẩn bị cho bữa ăn đầu tiên trong ngôi nhà mới. Lúc này mới thấy thiết kế của lò sưởi thực sự phát huy tác dụng. Mọi chi tiết đều được tính toán rất hợp lý. Lò được chia thành 3 tầng riêng biệt, tầng dưới để đốt lửa, tầng giữa dùng để nấu ăn, còn tầng trên dành để xông khói thực phẩm. Những con cá ăn không hết sẽ được hong khói để dự trữ. 2 con còn lại trở thành bữa tối nóng hổi. Chỉ cần nướng đến khi lớp da vàng giòn và mỡ bắt đầu chảy là có thể thưởng thức ngay. Một bữa ăn đơn giản, nhưng giữa núi rừng thì thật sự quá tuyệt vời. Nếu đến đây bạn vẫn đang theo dõi, hãy nhấn like và đăng ký kênh Trọng Sinh Review để ủng hộ mình nhé. Phía trước vẫn còn những nâng cấp cực kỳ thú vị cho căn nhà này. Sáng hôm sau, Kiện Cương thức dậy sau một đêm ngủ ngon. Anh tự pha cho mình một ly cà phê nóng. Những con cá xông khói từ tối qua cũng đã chín vừa tới. Một bữa sáng đơn giản nhưng đầy năng lượng, sẵn sàng cho ngày làm việc tiếp theo. Việc đầu tiên anh cần xử lý là chống thấm cho mái nhà. Anh phủ một lớp đất sét lên toàn bộ bề mặt mái để bịt kín mọi khe hở còn sót lại. Tiếp theo, anh thu gom những bụi cỏ mọc quanh khu vực rồi phủ chúng lên trên mái. Lớp cỏ này giúp giữ đất và hạn chế nước mưa cuốn trôi, đồng thời khiến căn nhà hòa bình vào thiên nhiên hơn. Cuộc sống giữa núi rừng tuy đơn giản nhưng đầy cuốn hút. Tuy nhiên, Kiện Cương hiểu rằng nhà bán hầm rất dễ bị ẩm. Vì vậy anh tận dụng toàn bộ số gỗ còn lại, cắt thành những thanh gỗ có kích thước đồng đều, rồi lát kín toàn bộ nền nhà. Các khe hở tiếp tục được trám bằng đất sét. Nhờ vậy hơi ẩm từ mặt đất được hạn chế đáng kể, đồng thời việc vệ sinh cũng trở nên dễ dàng hơn. Sau khi hoàn thành phần sàn, anh nhận ra bên trong vẫn còn khá nhiều không gian, vậy nên anh quyết định làm thêm một bộ bàn ăn, rồi quay trở lại khu rừng để tìm vật liệu. Trên đường đi, anh còn phát hiện một cây mít đang chín và tiện tay hái một quả cho bữa tối. Trở về nơi trú ẩn cùng số gỗ vừa thu thập, anh bóc sạch lớp vỏ bên ngoài, rồi đục cắt mỏng ghép thật cẩn thận. Mọi chi tiết đều được chuẩn bị trước khi lắp ráp. Chỉ trong chốc lát, một chiếc bàn ăn bằng gỗ đã hoàn thành. Nếu được chọn, bạn sẽ thêm món đồ nào đầu tiên vào căn nhà này? Một chiếc ghế, một chiếc bàn hay một chiếc bếp lớn hơn? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận và đừng quên đăng ký kênh Trọng Sinh Review nhé. Những tấm gỗ còn lại được anh tận dụng để làm cửa. Đây có lẽ là công việc đơn giản nhất, bởi mọi thứ đã được tính toán từ trước. Chỉ sau một lúc, cánh cửa đôi đã hoàn thành. Anh còn lắp thêm chốt khóa ở cả bên trong lẫn bên ngoài, để căn nhà an toàn hơn khi sống giữa rừng. Dù chỉ là một nơi trú ẩn, nhưng đến lúc này, ngôi nhà bán hầm đã chính thức hoàn thiện. Khép lại cánh cửa của nơi trú ẩn, Kiện Cương lại tiếp tục lên đường tìm nguyên liệu cho bữa tối. Vừa đi vừa thưởng thức những loại quả rừng hái được trên đường. Bất ngờ, bụi cỏ phía trước khẽ rung lên. Anh lập tức lao tới chộp lấy, đưa lên quan sát. Hóa ra là một con ếch béo múp. Quan sát xung quanh, anh phát hiện còn khá nhiều con khác. Vậy là bữa tối hôm nay đã có thêm món chính. Sau khi sơ chế sạch những con ếch, anh cho chúng vào nồi cùng những muối mít chín. Lửa cháy tí tách, hơi nước bắt đầu bốc lên. Mùi thơm nhanh chóng lan khắp căn nhà nhỏ.
Không biết các bạn đã từng thử món ăn này chưa? Riêng mình thì đây là sự kết hợp khá lạ giữa núi rừng. Khoảng nửa giờ sau, rồi thức ăn cuối cùng cũng chín. Hiện Cương ngồi xuống bên chiếc bàn gỗ, lặng lẽ thưởng thức thành quả sau một ngày làm việc vất vả giữa núi rừng yên tĩnh. Có lẽ đây chính là phần thưởng xứng đáng nhất dành cho anh. Theo bạn, căn nhà bán hầm này xứng đáng bao nhiêu điểm trên thang điểm 10? Hãy để lại bình luận bên dưới nhé. Nếu yêu thích những video sinh tồn và xây dựng như thế này, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Trọng Sinh Review để đồng hành cùng mình trong những hành trình tiếp theo. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian đồng hành cùng Trọng Sinh Review đến những giây phút cuối cùng. Chúc các bạn có một buổi tối thật bình yên, ngủ thật ngon và có những giấc mơ thật đẹp. Hẹn gặp lại các bạn trong hành trình sinh tồn tiếp theo. Xin chào và chúc ngủ ngon.